Câu chuyện, chúng ta nghèo như thế nào? Một ngày nọ, người bố giàu có dẫn cậu con trai của mình thăm thú một ngôi làng. Người bố muốn cho con trai của mình thấy một người nghèo có thể nghèo đến mức nào. Họ đã dành thời gian tham quan cánh đồng của một gia đình nghèo. Sau khi trở về, người bố hỏi cậu con trai, con thấy chuyến đi thế nào? Rất tuyệt bố ạ. Người bố hỏi, con đã thấy người nghèo sống thế nào chưa? Vâng, con thấy rồi ạ. Vậy nói cho bố nghe, con học được gì từ chuyến đi này? Cậu bé trả lời, chúng ta có một con chó. Họ có 4. Chúng ta có bể bơi, họ có những con sông. Chúng ta dùng đèn vào ban đêm, còn họ có những ngôi sao. Chúng ta có những bức tường để bảo vệ mình, họ có bạn bè. Chúng ta có tivi, còn họ dành thời gian cho gia đình và họ hàng. Người bố không nói lên lời. Cậu bé nói thêm, cảm ơn bố đã cho con thấy chúng ta nghèo như thế nào. Ý nghĩa câu chuyện, chúng ta không giàu có chỉ vì có nhiều tiền. Tình yêu, lòng trắc ẩn, tình bạn, những giá trị đích thực, gia đình mới khiến bạn là người thực sự giàu có. Bệnh lải nhải, một buổi tối, khi người vợ đang bận rộn trong bếp, thái lát, khuấy và lật với sự duyên dáng của một đầu bếp lão luyện, chồng cô đứng cạnh, đưa ra một tràng lời khuyên không bao giờ kết thúc. Cẩn thận, em đang thái quá nhanh, lật cá ngay trước khi nó bị cháy. Cẩn thận, quá nhiều dầu, nhiệt độ quá cao, em đang chiên hay đang đốt nó. Người vợ, sự kiên nhẫn của cô cạn kiệt, cuối cùng quay sang anh và nói, em biết nấu ăn, anh biết mà. Với giọng điệu bình tĩnh và gần như đùa cợt, chồng cô đáp lại, tất nhiên là em biết rồi, cưng à, anh không nghi ngờ gì về kỹ năng của em cả. Nhưng, anh dừng lại một cách kịch tính để tạo hiệu ứng, anh chỉ muốn em nếm thử cảm giác khi anh lái xe và em ngồi ghế hành khách không ngừng đưa ra lời khuyên cho anh thôi. Cô nhận ra điều đó và không thể không bật cười. À, em hiểu rồi, vậy đây là ý tưởng trả đũa của anh à? Anh cười tâu tuét, trông khá hài lòng với chính mình. Không phải trả đũa, tình yêu của anh chỉ là một bài học nhỏ về sự đồng cảm thôi. Người vợ lúc này đang mỉm cười, lắc đầu. Được rồi, hiểu ý anh rồi. Nhưng nếu con cá này cháy, anh sẽ phải ăn hết miếng cuối cùng của nó. Bài học, đôi khi, cách tốt nhất để hiểu sự bực bội của ai đó là tự mình trải nghiệm. Cách tiếp cận vui tươi của người chồng không chỉ là trả đũa, đó là một cách thông minh và hài hước để dạy về sự đồng cảm. Chúng ta thường nghĩ rằng mình đang giúp đỡ khi liên tục đưa ra lời khuyên, nhưng khi vai trò bị đảo ngược, chúng ta nhận ra rằng điều đó có thể mệt mỏi như thế nào. Nhà vua và đôi chân đau nhức của ngài. Ngày xưa, tại một vương quốc thịnh vượng, một vị vua quyết định thực hiện một cuộc phiêu lưu lớn quanh vùng đất của mình. Sau nhiều ngày lang thang, ngài trở về cung điện trong tâm trạng khó chịu, phàn nàn rằng, đôi chân của ta đau quá. Đường xá toàn đá và ổ gà, quyết tâm không bao giờ phải chịu đựng sự khó chịu như vậy nữa. Nhà vua đã ban hành một sắc lệnh vô lý, phủ mọi con đường trong vương quốc bằng da. Các cận thần của ngài đã tranh nhau tìm cách hoàn thành nhiệm vụ bất khả thi này. Nhưng trước khi họ có thể đi quá xa, vợ của một người hầu thông minh đã đến gặp nhà vua với một đề xuất táo bạo. Bệ hạ, bà nói, tại sao lại lãng phí quá nhiều da trên đường khi ngài có thể dùng một miếng nhỏ để phủ lên chân mình? Nhà vua chớp mắt ngạc nhiên. Sau một lúc suy nghĩ, ngài bật cười. Ngài hoàn toàn đúng. Tại sao ta không nghĩ đến điều đó? Và thế là, thay vì phủ da khắp vương quốc, nhà vua đã cho đóng đôi giày đầu tiên. Đôi chân của ông ấy rất vui vẻ, và những con đường vẫn gồ ghề như mọi khi. Bài học, tại sao phải cố gắng thay đổi thế giới khi một chút điều chỉnh bản thân có thể khiến cuộc sống dễ dàng hơn nhiều. Giống như nhà vua nhận ra rằng ông không cần phải lát toàn bộ vương quốc bằng da, chúng ta cũng có thể tìm thấy hạnh phúc bằng cách thay đổi quan điểm của chính mình. Đôi khi, tất cả những gì bạn cần là một đôi giày tốt. Câu chuyện gà chuột sa hũ lúa Ây. Ngày xưa, trong một khu rừng xanh, có một con chuột bé nhỏ sống trong sự khéo léo và luôn thận trọng. Một ngày nọ, khi đang tìm kiếm thức ăn, nó bất ngờ phát hiện ra một kho báu, một hũ lúa mì lấp lánh giữa nắng. Đã lâu không gặp vận may, chuột ta không ngần ngại nhảy vào bên trong hũ, mắt sáng lên khi thấy nguồn thực phẩm dồi dào mà mình vô tình bắt gặp. Ban đầu, chuột rất cảnh giác,
lặng lẽ quan sát xung quanh để chắc chắn rằng không có nguy hiểm nào rình rập. Sau vài ngày yên ổn, nó dần quên mất nỗi lo sợ ban đầu. Bắt đầu sống trong sự sung túc, lúa mì ngập tràn, chẳng cần lo toan. Ngày qua ngày, chuột cứ ăn rồi ngủ, rồi lại ăn, hưởng thụ cuộc sống dễ dàng. Cuộc sống trong hũ quá êm đềm khiến nó quên đi tất cả, ngay cả bản năng chạy trốn nguy hiểm. Thời gian trôi qua, hũ lúa mì cạn dần, nhưng chuột vẫn chưa muốn rời đi. Dù biết lúa đang hết, nó không cưỡng lại được sự cám dỗ của những hạt cuối cùng. Một ngày, khi lúa trong hũ đã hết sạch, chuột mới tỉnh giấc, nhìn quanh và nhận ra rằng mình không còn sức để nhảy ra ngoài nữa. Bao ngày tháng êm đềm khiến nó quên đi bản thân phải giữ gìn sức lực. Giờ đây, trước mắt nó chỉ là chiếc hũ trống rỗng, và chuột bị mắc kẹt, không còn lối thoát. Bài học từ câu chuyện chuột sa hũ lúa nhấn mạnh 4 ý chính: sự đánh đổi giữa hiện tại và tương lai, không nên chìm đắm vào sự thoải mái ngắn hạn mà bỏ quên việc chuẩn bị cho tương lai, bởi tài nguyên không kéo dài mãi mãi. Tự kiểm soát và kỷ luật bản thân, biết kiểm soát bản thân trước cám dỗ là cách để giữ cân bằng giữa hưởng thụ và trách nhiệm. Cảnh giác trước nguy cơ tiềm ẩn, ngay cả trong hoàn cảnh thuận lợi nhất, cần giữ sự cảnh giác để không bị bất ngờ bởi những rủi ro ẩn sau. Tính tự lực và trách nhiệm cá nhân, luôn sẵn sàng với kỹ năng và kiến thức để tự lực và thoát khỏi khó khăn khi mọi thứ thay đổi. Câu chuyện Một quả cân và sự công bằng. Ngày xưa, trong một ngôi làng nhỏ, có một người bán thịt thường mua lúa từ một người nông dân. Hai người này thường xuyên giao dịch với nhau, và mọi việc diễn ra êm ả trong suốt một thời gian dài. Một ngày nọ, người bán thịt bắt đầu nghi ngờ rằng người nông dân không bán cho anh đủ số lượng lúa như đã thỏa thuận. Nghĩ rằng mình có thể đã bị lừa, anh quyết định cân lại từng bao lúa. Sau khi kiểm tra, anh phát hiện mỗi bao lúa dường như nhẹ hơn so với số cân đã thỏa thuận. Không hài lòng, người bán thịt lập tức mang người nông dân ra tòa, tố cáo ông đã lừa dối mình. Tại phiên tòa, quan tòa hỏi người nông dân, anh có thể giải thích cách anh cân lúa để bán cho người bán thịt không? Người nông dân bình tĩnh trả lời, thưa ngài, tôi không có cân chuẩn xác như mọi người thường dùng. Thay vào đó, tôi dựa vào chính số thịt mà người bán thịt bán cho tôi. Khi tôi mua thịt của anh ấy, tôi cân nó và đặt lại đúng số lượng lúa bằng với số thịt tôi nhận được từ anh ta. Nếu có sự thiếu hụt nào, thì có lẽ nó bắt nguồn từ chính số cân mà anh bán thịt đã giao cho tôi. Quan tòa nghe xong mỉm cười, rồi hỏi người bán thịt, vậy anh có muốn xem lại cách anh cân thịt không? Bài học, cuộc sống là tấm gương phản chiếu, những gì bạn cho đi sẽ quay trở lại với bạn. Sự không trung thực sẽ nhận lại sự không trung thực, còn sự công bằng sẽ được đáp trả bằng sự công bằng. Cảm ơn các bạn đã lắng nghe. Xin chào và hẹn gặp lại trong những câu chuyện nhỏ về cuộc sống tiếp theo nhé.